Khoảng 6 giờ 15 phút tối, khi mặt trời vừa tắt nắng, cả không gian bãi biển Đà Nẵng bước vào một khoảnh khắc chuyển giao tuyệt đẹp giữa ngày và đêm. Và ở đó, nổi bật như một lời mời gọi dịu dàng nhưng rực rỡ, là biển hiệu bãi biển Đà Nẵng. Kênh Halloween xin chào quý vị và các bạn. Dạ vâng, thứ 6 thời điểm cuối tuần bắt đầu, dòng người đổ về biển đông hơn, sôi động hơn. Dưới nền trời nhá nhem tối, hàng trăm du khách cả trong nước lẫn quốc tế rảo bước về phía tấm biển hiệu nổi tiếng này như thể đó là một nghi thức không thể thiếu khi ghé qua Đà Nẵng. Rất nhiều cô gái đẹp chọn khoảnh khắc này để check in. Trang phục váy maxi bay nhẹ trong gió biển, áo crop top phối quần short, hay những bộ bikini được khoác hở bằng áo choàng mỏng, tạo nên bức tranh vừa quyến rũ, vừa tự nhiên và ngập tràn năng lượng tuổi trẻ. Từng dáng đứng, từng nụ cười rạng rỡ đều hòa vào ánh sáng và khung cảnh huyền ảo phía sau. Những ánh đèn chiếu lên từng chữ cái, khiến toàn bộ cụm từ bãi biển Đà Nẵng như phát sáng trong màn đêm. Không cần thêm hiệu ứng, không cần chỉnh màu, chỉ cần đứng đó, đưa máy lên là có ngay một bức ảnh lung linh. Dù là từ xa hay lại gần, từ chính diện hay nghiêng góc, mọi góc máy đều hiện lên đầy sống động và có chiều sâu thẩm mỹ. Không gian xung quanh cũng không kém phần rộn ràng. Tiếng sóng vỗ nhẹ, tiếng cười nói rôm rả, tiếng máy ảnh liên tục vang lên, tất cả làm nên một bản hòa âm sống động của một tối biển cuối tuần. Và nếu bạn chỉ đứng quan sát, bạn sẽ thấy không ít bạn trẻ phải xếp hàng nhỏ để đến lượt chụp ảnh tại biển hiệu này như thể đó là cổng trời của riêng bãi biển Đà Nẵng. Mỗi bức ảnh chụp xong là một kỷ niệm, một mốc đánh dấu đã từng đến nơi này, một trong những điểm check-in quốc dân không thể bỏ lỡ. Xin mời quý vị và các bạn tiếp tục dạo bộ phố hoa Đà Nẵng trên cung đường Võ Nguyên Giáp ven biển Mỹ Khê cùng Halloween. Trên kênh Halloween đã có nhiều video về cung đường này, nhưng hôm nay là video cuối về hành trình ở và vui chơi, cũng như khám phá thành phố xinh đẹp và đáng sống Đà Nẵng trước khi Halloween trở về Hà Nội. Lúc này là 6 giờ 30 tối, khi ánh đèn phố bắt đầu trải dài, đôi chân nhẹ nhàng rẽ theo hướng cung đường Võ Nguyên Giáp. Một hành trình dạo bộ bắt đầu, trên một trong những tuyến đường ven biển đẹp và quyến rũ nhất thành phố. Không gian như bừng tỉnh sau một ngày dài nắng gió. Không còn cái chói chang rực lửa của buổi trưa miền Trung, thay vào đó là làn không khí dễ chịu,
mát lành, thấm đẫm mùi muối biển và gió từ khơi xa thổi vào. Cung đường Võ Nguyên Giáp vốn đã rộng rãi, sạch sẽ, giờ đây khoác lên mình bộ áo mới khi những dãy hoa bên đường thi nhau khoe màu dưới ánh đèn đường vừa bật sáng. Lối đi bộ trải dài thẳng tắp dọc theo bãi biển, phân chia rõ ràng với làn xe qua lại, khiến từng bước chân cảm thấy an toàn, thong dong. Mỗi bước đi là một khung cảnh mới mở ra, khi thì là hàng dừa rì rào trong gió, khi là những hàng ghế đá nép mình bên gốc cây cho những người qua đường dừng lại nghỉ chân. Tiếng sóng vỗ nhẹ ở bên trái, cách chỉ vài chục mét. Bên phải là những khách sạn cao tầng lấp lánh ánh sáng và nhà hàng hải sản bắt đầu lên đèn. Người qua lại đông hơn, cả người địa phương cùng du khách trong nước, hay khách du lịch nước ngoài đi dạo trên phố để tận hưởng cái không khí của phố biển Mỹ Khê. Những bồn hoa tạo nên những mảng màu sinh động và đầy sức sống. Đèn chiếu sáng làm từng cánh hoa như phát sáng. Một khung cảnh lãng mạn chẳng khác gì bưu thiếp du lịch. Gió biển vẫn miệt mài thổi. Gió mang theo hơi mặn, phả nhẹ lên tóc, lên vai, khiến người ta cảm thấy thư thái đến lạ. Võ Nguyên Giáp, con đường huyết mạch chạy dọc ven biển lúc này như một dải lụa uốn lượn, sáng rực ánh đèn, sống động. Khi đi ngang qua những khu vực nổi bật, những cụm hoa được quy hoạch theo từng khối màu, tạo thành các mảng miếng thị giác ấn tượng. Các tiểu cảnh được đặt xen kẽ, khiến hành trình dạo bộ không bao giờ nhàm chán. Dọc lối đi, ánh sáng từ các hàng quán trên bãi biển và vỉa hè hòa quyện cùng ánh đèn công cộng tạo nên khung cảnh lung linh huyền ảo. Khi đi qua đây, chúng ta sẽ được đánh thức vị giác. Đây không phải nơi để vội vã. Võ Nguyên Giáp vào lúc 6 giờ 30 tối là dành cho những ai biết thưởng thức cuộc sống chậm rãi và đẹp đẽ.
Bên tay trái là bãi tắm Mỹ Khê. Bãi biển Mỹ Khê Đà Nẵng với cảnh quan thiên nhiên xinh đẹp, hùng vĩ từng được Forbes tạp chí kinh tế hàng đầu của Mỹ bình chọn là một trong top 6 bãi biển quyến rũ nhất hành tinh. Đây chính là trung tâm của mọi cuộc vui chơi, giải trí. Đến với bãi biển Mỹ Khê, du khách sẽ được hòa mình vào một kỳ nghỉ dưỡng tuyệt vời và đầy những điều thú vị. Bãi tắm Mỹ Khê nằm trên bãi biển Mỹ Khê, có chiều dài chừng 900 mét, chính là địa điểm ở Đà Nẵng rất quen thuộc với người dân địa phương lẫn du khách gần xa. Nơi đây nổi tiếng với bờ cát trắng mịn trải dài, sóng biển hiền hòa, nước ấm quanh năm cùng hàng dừa thơ mộng, đẹp tuyệt vời bao quanh. Vào mỗi cuối tuần hoặc những dịp đặc biệt, bãi biển lại đón một lượng lớn khách du lịch ghé thăm. Đã đến khám phá Đà Nẵng, bạn đừng quên ghé đến bãi biển xinh đẹp này để tận hưởng những phút giây vui vẻ cùng bạn bè và người thân. Thời điểm lý tưởng nhất để khám phá biển Mỹ Khê Đà Nẵng là khoảng từ tháng 4 đến tháng 9 dương lịch. Ở phía bên trái, sát bãi tắm Mỹ Khê, là dãy hàng quán, lung linh sắc màu về đêm. Ánh đèn từ đó hắt ra từng chùm sáng nhỏ, đủ sắc màu, như từng nốt nhạc lặng lẽ ngân lên theo từng bước chân người đi bộ. Mỗi quầy hàng như một điểm sáng nhỏ, lung linh trên nền tối của bãi cát, tỏa ánh sáng dịu dàng và mời gọi. Không cần tiếng loa, không cần âm nhạc ồn ào. Chỉ riêng ánh đèn từ những mái dù, những bóng đèn dây treo ngẫu hứng đã đủ để biến khung cảnh này thành một bức tranh ánh sáng sống động. Phía bên tay phải bên kia đường Võ Nguyên Giáp lại là một thế giới khác. Những quán cà phê sân thượng, nhà hàng sang trọng, khách sạn cao tầng đồng loạt thắp đèn. Ánh sáng từ biển hiệu neon, từ đèn trần, đèn chùm, đèn trang trí ngoài mặt tiền hắt xuống mặt đường thành những quầng sáng vàng nhạt hoặc trắng dịu. Tất cả như hòa chung vào một bản nhạc không lời, một bản giao hưởng ánh sáng mà mỗi hàng quán là một nốt riêng biệt, thăng trầm theo tiết tấu đêm. Ánh sáng ấy không chỉ chiếu sáng lối đi, mà còn khiến tâm hồn người lữ khách như được sưởi ấm. Khi nhìn tổng thể bằng việc đi bộ, ánh sáng từ hai phía bên bãi biển và bên thành phố như cùng hòa quyện lại. Một bên mềm mại, gần gũi, đơn sơ như lời ru của phố biển. Một bên rực rỡ, chỉnh chu, hiện đại như một bản nhạc dịu êm. Không tiếng nhạc nào vang lên, nhưng tất cả ánh đèn ấy đều cùng nhau ngân vang thành một bản giao hưởng thị giác, một thứ cảm xúc không tên, khiến tim người lặng đi một nhịp. Gió biển vẫn thổi đều đều, làm mọi ánh sáng ấy như nhòe ra, mềm lại, không chói, không gắt, chỉ nhẹ nhàng lướt qua tâm hồn người qua đường như tiếng đàn xa lắc nào đó chơi giữa đêm. Đêm nay, phố Hoa không chỉ rực rỡ bởi màu sắc của thiên nhiên, mà còn rực rỡ bởi ánh sáng nhân tạo, nhưng đó là thứ ánh sáng biết kể chuyện, biết tạo cảm xúc. Dưới ánh đèn ấy, những bước chân dạo bộ như nhẹ hơn, trôi chậm hơn, để cảm nhận, để ngắm nhìn, để ghi nhớ. Trên cung đường Võ Nguyên Giáp ấy, lúc gần 7 giờ tối, khi ánh đèn đã lên hết, bạn không chỉ đi dạo, bạn đang đi qua một bản nhạc ánh sáng không lời, đầy chất thơ và cảm xúc, thứ ánh sáng dịu dàng chỉ phố biển mới có thể viết nên.